Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cầm cân đầy mực, lấy chữ tội chữ phúc phúc để mà cân. Đừng có khoe trọn vẹn muôn phần, cây đức thời đã kém hoàng, cân sao cho bằng. Trong có hoa thơm cùng gió mát.
Ông bảy mượn cung đàn câu hát xiết hồn thơ. Màn mắt khoảng không gian như đưa như tiết phù như bay bay tàn chi bay bồng bồng tâm tâm thân thân phàm không không nghĩ
Nhiên sinh ngộ ngộ hành thành tứ thập tam phê y bản mệnh đẳng bất cờ bản mệnh bình an cung khờ lễ đạo cẩn thủ kỹ nguyên khắc nhật tiền hiện đạo lưu tị khu từ xứ duyên sinh thờ an thiết công tài mã pháp đàn khai nhất chu tiêu chu viên nhi tán bản tam thần đắc tử lai tử cẩn an giáo khoa phục hành các tử tức ngưỡng tôn thần thi chiên thiên hạ chi quyền hành quảng chư phương chi chúa thể thông minh chi trực chương thiện đàn ác sĩ vô tư hiện khách uy linh phúc thiện hoạt ra mi hữu chuẩn và hữu sở sự cả bất văn chi vị thử hợp hành phủ điệp nhất đạo thượng đạt tòa hà cung bất khá tường sự ý cẩn vận tư tâm ủng hộ đàn tràng huông nhương phật sự thông quy khi chủ phúc cập gia môn nhất thiết sở cầu tất tài quả toại tu trí điệp giả hữu điệp thường thiên hạ đô đại thánh hoàng đại vương tử hà đường rơi thành hoàng đế chúa giả từ hạ kim niên khai quế chu vương thành kiến tri đức tôn thần bám thủ thành hoàng tối linh đại dương tôn thần tử hà quê tứ canh tí niên nhị quyền thập nhất thập thời điện tương đàn pháp sử thân phổ hành a à, cẩn thủ kinh nguyện các nhật phục linh thánh gia phục hữu thập vật tiến trình nhất nhất kê khai ngưỡng hiện thần lực nhận lệnh tăng trình tự thủ bút biên tồn chiêu nhất long xa nhất tượng lễ nhất thanh sư nhất đại hình nhất bảo tràng nhất bạch tượng nhất tòng giá nhất đà mã nhất phi tiền nhất phi mã nhất đơn tiền hữu cẩn phục vượng ngũ vị sư là á nạ chuẩn thứ vế thứ thành thi tiền nhị nguyệt thập phước sinh nhật thời đương tam chi tiền bà a đan cây có gốc mây nầy cành xanh ngọn nước có nguồn bể cả sông sâu người ta sinh trưởng bởi đâu ê, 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 à. Người ta sinh trưởng bởi đâu, gốc là tiền tổ, ơn sâu rõ ràng. Sinh ra con cháu các hàng, ý à, ơi à, ơi à. Cháu các hàng quê hoa thịnh vượng thọ trường phương anh hôm nay nhân tiết ngày lành cháu con dâng lễ tâm thành kính dâng con dâng lên bái nguyện tổ tiên nhờ có tổ ngập chân hoàn trăm họ gian lao nhớ cô bách điều quy xào trăm mi khe ngàn suối dồn vào một sông ý, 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 ý. Điều quý sao trăm khe ngàn suối dồn vào một sông ơn tiên tổ vun ni trồng công đức tụ tinh thần vắng nghi vắng ngàn thu nhớ câu ẩm thủy nguyên xưa
ngọn mà không gốc, cơ đồ vững sao. Ý, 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 à. Ơn tiên tổ đời đời hương khói dòng họ ta, dòng nghi dõi châm anh ngày nay nức tiếng thơm danh. Ơn ai vun rơi cho cánh nở hoa. Sáng rọi sơn hà cầm tu đức sáng cùng vũ trụ bao la, nhớ nguồn sáng rọi lòng ta. Ơn dòng sữa mẹ công cha ai từng cao dày. Nhớ ơn có tổ như cây có cành, tuy không được trường sinh vĩnh thế cũng mở đường thế mai sau trăm năm mi một nghi cuộc bể sâu. Trời Tây chúc tòa sen, nguyện xin chắc giáng về miền dương gian. Thăm con cháu, thăm làng xóm cũ, thăm phố phường, dòng nghi họ gần xa có nơi ăn, chôn ở trong nhà. Khi thời phù hộ trước đã mừng vui. Nơi ăn chốn ở trong nhà khi thời phù hộ trước đã mừng vui. Dẫu bạc chày tiền dòng cũng hết thác đi rồi, còn biết chi đâu muốn sang ta phải bắt cầu. Ý, à. Sang ta phải bắc cầu, muốn ăn quả ngọt bảo nhau vun trồng. Nay hóa nhật kỳ công ơn đức, tấm lòng thành lê bạc kính dân. Xin giải bày mấy khúc y ca văn mi. Bày mây khúc ca văn đi, nguyện xin tiên tổ lai lâm độ trì. Tổ tiên nguồn gốc từ đây, tổ tiên nguồn gốc từ đây,